Xin chào các bạn. Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn đàn bài thánh ca 803 Người bạn tôi yêu mến. Hôm nay có bạn viết nghĩa đến thăm chơi và tôi nhờ bạn đó đánh trống luôn. Các bài sẽ học và tên nền trống thì nó sẽ dễ bắt nhịp hơn nha.